home baby. Làm việc from 9 to 5, tan ca thật mỏi mệt em biết phải cùng ai. Đường về tuyệt nhiên là không khó, nhưng mà có lẽ sự cô đơn sẽ khiến đôi chân em mỏi đó. Em đi đâu xa nên anh đưa về nhà, đừng về một mình vì đường